Nhà thơ Quang Dũng sinh năm 1921, mất năm 1988. Tên thật là Bùi Đình Diệm, sinh tại làng Phường Trì, huyện Đan Phường, tỉnh Sơn Tây, nay thuộc Hà Nội, mất tại Hà Nội. Thời nhỏ, ông học trường làng, khi 7 tuổi lên Hà Nội học. Sau khi tốt nghiệp trường sư phạm Hà Nội, năm 20 tuổi ông thoát ly gia đình dạy tư thục cho trường trung học Philip Petain, việc báo, dịch thuật và hoạt động về mỹ thuật tại Hà Nội. Quang Dũng tham gia hoạt động cách mạng từ trước khởi nghĩa tháng 8. Khi tổng khởi nghĩa ngày 19 tháng 8 năm 1945 thành công, ông được cử làm phái viên phòng quân vụ Bắc Bộ. Những ngày đầu kháng chiến, ông tham gia lấy vũ khí của địch cất dấu máy móc quân sự, đi các địa phương tìm mua vũ khí cho cách mạng. Năm 1946, ông làm chính trị viên đại đội về binh chiến khu 2, được cử đi học lớp bổ túc quân sự ở Tông, Sơn Tây khóa một trường võ bị Trần Quốc Tuấn. Nay là Đại học Trần Quốc Tuấn, cuối xuân 1947 ông gia nhập đoàn quân Tây Tiến với cấp bậc phó đoàn vũ trang tuyên truyền Lào Việt biên khu Tây Tiến, đại đội trưởng đại đội vũ trang trung đoàn 52, trưởng tiểu bang tuyên truyền trung đoàn 52. Sau một thời gian làm nhiệm vụ phối hợp với bộ đội Ba Thét Lào bảo vệ biên giới Lào Việt, ông cùng đơn vị trở lại Việt Nam. Ít lâu sau, Quang dùng chuyển sang làm trưởng đoàn văn nghệ quân đội Liên Khu Ba. Cho đến khi kết thúc cuộc kháng chiến chống Pháp, ông tham gia các công tác, giảng viên lập bộ túc văn hóa cảng bộ quân sự, bộ tư lệnh quân khu 3, biên tập viên trường hoa ngữ của khu 3, cảng bộ an dưỡng đường trung đoàn 34, giảng dạy vạn vật và văn học thuộc công đoàn giáo dục Đông Sơn Liên khu 4 Thanh Hóa. Mời các bạn cùng lắng nghe bài thơ Tây Tiếng Sông Mã xa rồi Tây Tiếng ơi Nhớ về rừng núi, nhớ chơi vơi Sài khao sương lấp đoàn quân mỏi Mường lát hoa về trong đêm hơi Dốc lên khúc khuỷu dốc thăm thẳm Heo hụt cùng mây, súng người trời ngàn thước lên cao, ngàn thước xuống. Nhà ai pha luông mưa xa khơi. Anh bàn dại dầu không bước nửa. Gục lên súng mù bỏ quên đời. Chiều chiều oai lân thạc gầm thét. Đêm đêm mường hật cọp treo người. Nhớ ôi tây tiếng cơm lên khói. Mai châu mùa em thơm nịp sôi. Doanh trại bừng lên hồi đuốc hoa. Kìa em xiêm ảo từ bao giờ. Khèn lên mang điệu nàng é ấp. Nhạc về viên trăng xây hồn thơ. Người đi châu mộc chiều sương ấy. Có thấy hồn lao nẻo bến bờ. Có nhớ dáng người trên độc mộc. Trôi dòng nước lũ hoa đông đưa. Tay tiễn đoàn binh không mọc tóc quân xanh màu lạ dữ oai hùng. Mắt trừng gửi mộng qua biên dỗi. Đêm mơ Hà Nội dạng kiều thơm. Rải rác biên cương mộ viện xứ. Chiến trường đi chẳng tiệc đời xanh. Áo bào thay chiếu, ăn về đất. Sông Mạ gầm lên khúc độc hành. Tây tiếng người đi không hẹn ước đường lên thăm thẳm một chia phôi. Ai lên tây tiếng mùa xuân ấy, hồn về sầm nửa chẳng về xuôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi ra những video tiếp theo. Thân mến chào các bạn.